Chắc bạn không ngờ đâu, sườn còn có cách làm ngon như vậy này. Bên ngoài giòn bên trong mềm, ai cũng thích ăn. Xương sườn chặt nhỏ, thêm một muỗng muối và bột mì, rồi ngâm với nước sạch trong nửa giờ đồng hồ. Muối và bột mì giúp mềm thịt và loại bỏ tạp chất bám trên sườn. Sau đó rửa lại nhiều lần bằng nước sạch. Cho tỏi băm vào một cái bát rỗng, thêm hành lá, đổ một muỗng dầu nóng để kích thích hương thơm, muối, hạt nêm gà, hạt tiêu, dầu hào, nước tương nhạt, trộn đều hỗn hợp rồi đổ vào sườn. Dùng tay tôi bóp đều, rồi ướp 30 phút. Sau đó đập vào một quả trứng, thêm một gói nhỏ bột chiên giòn, rồi trộn đều để bột chiên giòn phủ kín sườn. Làm nóng dầu trên chảo, lần lượt cho sườn vào chiên trên lửa nhỏ, chiên cho đến khi vàng chín là có thể lấy ra. Sườn chiên như vậy, bên ngoài giòn bên trong mềm, ngon không cưỡng lại được.